trong mọi trường hợp, đừng tìm cách trả thù người khác. Khi ta có thể tha thứ, những điều kiện cho bình an mới ghé đến với ta để tái tạo ta thêm một lần. Sự oán hận chính là ngọn lửa, người mang nó trong lòng luôn là người đầu tiên chịu sự thiêu đốt dai dẳng của nó. Tâm mình đủ rộng sẽ không còn oán hận. Có một câu chuyện như sau. Một thanh niên nọ luôn trong trạng thái ủ rũ, cậu tìm tới một cao tăng để giúp mình khai thông. Cao tăng nắm lấy một nắm muối, bỏ vào trong một cốc nước rồi bảo cậu thanh niên uống. Cậu thanh niên nhăn nhó mặt mày, nước vừa mặn vừa chát. Cũng là một nắm muối, cao tăng bỏ vào một hồ nước rồi bảo cậu thanh niên uống. Nước trong hồ vẫn ngọt và trong. Cao tăng nói với cậu thanh niên, phiền não đời người cũng giống như nắm muối này vậy. Những cái đắng và cái mặn mà chúng ta cảm nhận được đều được quyết định bởi kích thước của vật chứa nó. Cái vật chứa ấy chính là lòng người, là cái tâm. Tâm khi đã nhỏ, cuộc sống ắt khổ. Đường đời thiếu làm sao được những khó khăn thử thách, những chuyện và người khiến người ta phiền lòng. Nhưng có những chuyện không cần để tâm, có những người không cần tính toán. Tâm thái khi đã đúng rồi thì cuộc sống ắt sẽ không còn mệt mỏi nữa. Đừng buồn khi thấy sự bất công. Sao người ta làm bao điều với mình mà chẳng có bất kỳ một sự trả giá nào? Cổ nhân có câu, quả thối sẽ tự dụng. Bạn hãy để mọi thứ tự nhiên như vậy thôi. Kẻ yếu báo thù. Gặp chuyện là bất mãn, trả thù cho bằng được. Đây chính là hành vi điển hình của một kẻ yếu. Trả thù ngay lúc đó có thể khiến bạn thỏa mãn, nhưng cuối cùng nó sẽ chỉ khiến con người ta rơi vào vòng xoáy của hận thù, hãm hại người khác và thua cuộc. Đừng dùng sự trả thù bù đắp cho những cảm xúc của mình. Đừng sống như một kẻ thua cuộc trong sự hẹp hòi và tính toán của bản thân. Cần phải biết, cuộc đời càng cao thấp càng biết cách thoát ra khỏi những cảm xúc tiêu cực thấp kém. Kẻ mạnh tha thứ. Người có bản lĩnh sẽ không bao giờ để thù hận trói buộc, làm lu mờ con mắt hay tiêu tốn thời gian cho những chuyện tính toán so đo. Xem sai lầm của người khác là mây gió thoảng qua. Tha thứ có thể hóa giải hận thù, biến địch thành bạn. Lựa chọn tha thứ là một loại bản lĩnh, càng là một cảnh giới sống. Kẻ trí không để trong tâm. Tăng Quốc Phiên, một danh thần nổi tiếng cuối đời nhà Thanh Trung Quốc, khi còn đi học, có một bạn học luôn tìm cách làm khó ông. Vì bàn học của Tăng Quốc Phiên ở cạnh cửa sổ, ánh sáng rất tốt, người bạn học thấy vậy hậm hực. Ta đọc sách đều nhờ ánh sáng ngoài cửa sổ hắt vào, ngươi ngồi như vậy, chắn hết ánh sáng, ta học kiểu gì? Tăng Quốc Phiên nghe xong nhìn bốn phía, không có nơi nào khác để đặt bàn cả. Ông không nói lại, cũng chẳng buồn tranh cãi, rời bàn học tới cạnh giường của mình. Buổi tối, Tăng Quốc Phiên vẫn thắp đèn luyện đọc. Người bạn kia thấy vậy lại bắt đầu cảm nhàm. Sao ban ngày không học, buổi tối lại ngồi học? Có muốn cho người khác ngủ không? Tăng Quốc Phiên cũng không nói lại, tiếp tục đọc thuộc thơ, nhưng không phát ra chút tiếng thì thầm nào nữa. Sau này, trường tổ chức thi, Tăng Quốc Phiên xếp hạng trên cậu bạn học kia. Người này không phục, lớn tiếng nói, tại vì bàn học của cậu ta ở vị trí tốt. Có người phản bác, không phải ngươi đã khiến Tăng Quốc Phiên rời bàn của mình ra cạnh giường rồi ư? Người này vẫn cãi cố, chính vì ta bảo hắn chuyển bàn ra giường nên phong thủy của cái phòng này đều bị hắn cướp hết rồi. Những bạn học khác bất bình, thi nhau nói hộ Tăng Quốc Phiên. Ông ngược lại khuyên mọi người không để ý tới cậu ta, cứ cười cho qua thôi. Đây chính là điểm khác biệt giữa kẻ trí và người bình thường. Kẻ trí không để những hành vi hay sự chế nhạo của người khác làm ảnh hưởng tới tâm trạng của mình. Người bình thường lại thích cãi lại cho bằng được, kết quả thành một cái chợ nực cười. Bất kể anh ta có làm gì, nếu bạn chẳng thèm để ý, họ cũng sẽ chẳng thể động tới một cọng lông của bạn. Cũng giống như câu nói, tâm nếu không động, gió có thể làm sao?
bạn không bi thương, năm tháng ắt yên bình. Người có trí tuệ đều biết xem nhẹ, bỏ qua những người và việc không đáng để bận tâm, sống thản nhiên, tự tại, sống là chính mình. Theo thời gian, những nỗi đau trong bạn sẽ được trám đầy bằng nhiều trải nghiệm và suy nghĩ mới mẻ. Hôm qua, bạn buông bỏ điều làm tổn thương bạn, hôm nay bạn nhận ra, hóa ra cuộc đời lại nhẹ nhõm đến thế. Bản thân người đối diện chưa chắc đã muốn tổn thương bạn, hoặc là chính họ đang trong những ngày lầm lỡ. Cho dù họ phủ nhận lầm lỡ đó hoặc nghĩ khác bạn, thì có thể vẫn nên dành cho họ một sự thứ tha nào đó. Chỉ là niềm tin không đặt nơi họ nữa thôi. Cuộc đời thật dài và nhiều ngã rẽ, luôn có nhân quả báo đền. Những điều là nỗi đau, mong bạn sẽ mau quên, nghĩ về nó nhẹ nhàng như nước chảy qua suối. Mong tâm tư của bạn được tĩnh lặng như mặt hồ, cho đi tất cả, nhìn thấy tất cả, ung dung sống cho trọn kiếp người.